Turn me up some. Yeah. This is the A skill. remix. Yeah, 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 yeah. Joe, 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 shell toes, who the fuck is them? If I gotta pay to get in the club, I'ma go pop the trunk and turn the street. Đuổi được ra hồ con mình mát cái nước quay nó là con xe ô tô đi vô á. Cái này là như là nắp đốc mà. Nắp đốc nè. Chắc luôn. Phải không? Nắp đốc mà em nhớ mà. Cái điệu nắp đốc mà. Cái điệu nhưng mà cái giọng là giọng trọng là nước đốt luôn. Ở đây đất chật người đông quá. Quăng mất bắt rồi. Đi nó ở đâu nữa. Cảm giác cái tầm đó. Em nhà em có bán thịt keo, sao nhìn em ăn phê quá, sao nhìn em ăn phê. Nhà em có bán thịt keo. Có làm một clip mà mình chưa có, anh chưa giận qua.
Hay quá anh ơi. Hay quá. Hay quá. Kéo lên luôn. Mày ngu quá, mày kéo lên luôn, cái đó giờ gỡ được. Tự chú để gửi này ra trước đã. Bây giờ mày gỡ cái mày để cái mồi vậy kéo lên luôn. Mới xúc ra được. Phải vậy chứ đã. Đỡ mồi ra trước cho chắc ăn. Cầm dây nha, hai dây đôi nè, đó, vậy dây đôi này có cái gì quấn vô, cái cây kìa. Nè, quăng cái chặt kia nãy giờ có mình phải trước 3 cũng được. Chạy đi trước mà. Trơn quá, trơn không ơi, chạy không có. Anh không có thức câu là anh hại được. Má nãy em kiếm được 3 đường, đường thứ tư là mổ. Mai. Con chào chú chị. Con chào chú chị. Mày xanh luôn kìa. Đi đâu? Có tàu chú chị lại. Con chào chú chị rồi. Chào rồi. Bài quá. Thấy giờ không nổi lên thấy à. Nè thấy không, thấy nè, thằng Trung nè. Trung Hải rồi quá trời. Camera tắt lên luôn thấy. Có. Nó lại ăn cái con mồi này cũng không được. Lại ăn con mồi này cũng không dương à. Chó đâu có sổ mày. Giờ bắt đầu đánh được hai tay ngon rồi đó. Cái xong hai tay tiện lắm. Nhiều khi người ta thanh lý á. Ngược tay một số chuyện nó đi ngủ nhiều. Nói vậy chỉ mà chơi tay, chứ mà nó trồng cây gì á. Thôi anh tới địa chỉ số 7/56B anh gọi vô số điện thoại em ghi chú luôn cho anh đó. Cho về anh rước một. Cho về anh rước rồi đó, chở qua bên em rồi đó. Đúng rồi, nhậu rồi phải tốn người kiếm người qua đây chở xe về.
cần bu lờ luôn á hả? Nó nè, bộ nó nè. BFF. Đó. Vô. Xả bôn cho nó chạy chứ không đừng có bấm bôn. Chứ không ba có thói quen hay bấm bôn. Đứng dậy. Từ từ để nó mệt đây vợ. Hay quá. Đủ đô rồi đó. Hay quá. Mới nuốt luôn. Nuốt luôn hả? Tao mất tiêu rồi. Đúng không gã đó kìa. Phải nó kia kèm rồi. Kèm nè. Làm biết à. Nè anh làm vô mình vé nè. Rồi. Mà lấy người ra mới chạm. Lấy rồi. Chạy vô chân quăng lại rồi. Đủ. Đi ngang Ý lấy. Má thức trắng trợn vậy luôn hả trời. Mức nào nhắc dấu đi câu. Oh man. Ô sảy ơi. Con chào chú Hải. Em á. Con chào chú Hải. Cái gì ghê vậy ba? Rồi nói đi. Nói ghê vậy? Sẽ có slow motion nữa. Bữa nay là coi như là tân niên muộn đi. Ừ. Nay tới hết Tết gần cả tháng rồi mới tân niên. Anh em mọi câu đua miền Nam tụ họp cũng được chắc cũng 20-30 người ở đây. Ngoài kia còn 7-80 người nữa. Ở đây đại diện ăn thôi. Đây là diện ăn thôi phải không? Rồi xong. Rồi mời anh Hải vô ăn đi chứ anh Hải quay hoài kỳ quá. Rồi xong chưa? Rồi xong rồi. The trunk and turn the street volume up to 10. I ain't on the guest list, I ain't VIP. I snuck in the exit, learning DIP. My dress code is all black when I'm making the moves. Similar to the new PlayStation 2. I can't help it if the club only packing the G and the